Xin kính chào tất cả các bạn. Hôm nay kênh sẽ tiếp tục gửi đến các bạn câu chuyện được mang tên Quỷ hồn oai oán của tác giả Tiểu Hắc Bạch. Xin mời các bạn cùng nghe nhé. Nếu đây là lần đầu tiên ghé kênh, rất mong các bạn đăng ký kênh vừa để ủng hộ vừa để theo dõi những câu chuyện khác. Nếu thấy câu chuyện hay thì bấm like, chia sẻ cho người thân bạn bè cùng nghe và cũng đừng quên để lại ý kiến trong phần comment nhé. Chúc các bạn có một buổi nghe truyện vui vẻ. Cách đây 41 năm trước, khi mà đất nước vừa mới được giải phóng không lâu, cuộc sống của người dân có nhiều biến động bấp bênh, nếu không phải nói là còn khó khăn cơ cực. Thậm chí những vụ trộm cướp vẫn thường xuyên diễn ra dù là lúc ban ngày, kéo theo không ít những tệ nạn xã hội ở khắp nơi, các con phố ngõ hẻm. Tuy nhiên, những sự kiện tâm linh bí ẩn cũng không ngoại lệ. Nhưng nếu xét về độ rùng rợn và gây xôn xao cho người dân thời ấy, thì phải nói đến câu chuyện về hồn ma, người thanh niên vô gia cư xảy ra trong một con hẻm nhỏ tập thể ở quận 5, nơi có rất nhiều người Hoa sinh sống và làm việc. Có thể nói đây được xem là một trong những truyền thuyết đô thị đầu tiên ở Sài Gòn sau năm 75. Nhưng cho bây giờ câu chuyện này ít được báo chí hoặc chính quyền nhắc đến, bởi họ không bao giờ tin rằng tất cả những sự việc ấy đều không phải do một thế lực vô hình nào gây ra cả. Đầu năm 1980 tại Sài Gòn. Nè nè, tụi bay dậy hết coi, trời sáng trưng rồi kìa. Ơi, còn sớm mà ba, cho tụi con ngủ chút nữa đi. Đang ngủ ngon tự nhiên kêu dậy kìa trời. Dậy dậy, ngủ gì mà ngủ. Để hôm qua ăn nhậu cho cố xác vô, bắt má tụi bay phải thức chờ tụi bay về. Tao chưa nói đến thì tự liêu lấy thần đi. Hai đứa thanh niên lồm cồm ngồi dậy sau một đêm nhậu nhẹt cùng với bạn bè. Ông Phạm tiếp tục qua phòng đứa con gái gọi nó dậy nốt. Sở dĩ ông hối hả như vậy là vì hôm nay cả gia đình tiếp nhận một căn nhà mới đã được mua lại từ một ông người Hoa với giá cả phải chăng. Nguyên nhân khiến ông ta bán gấp bán tháo như vậy cũng một phần ông ta cần số tiền để vượt biên. Không chỉ riêng ông ta có suy nghĩ như vậy, mà hầu hết những người sống trong miền Nam đều lần lượt tìm cách rời bỏ quê hương của mình với rất nhiều lý do không đáng có. Cả gia đình ông Phạm ngồi trên chiếc xe lam từ ngoại ô thành phố vào quận 5. Chiếc xe băng băng trên đường hai bên cỏ đầy tùm, dưới cái ánh nắng chói chang. Con đường ngày một rộng chần, từ phía xa xa đã thấy thấp thoáng những ngôi nhà cao tầng, nhà gạch cũ kỹ cũng có. Nhưng nhìn chung quanh không khí trên này náo nhiệt hẳn so với hoang vu vắng lặng ở các địa phương khác. Trước tiên xe dừng lại trước một căn hẻm nhỏ, cách trên lề độ nửa mét là một chiếc xe tạp hóa bán rất nhiều đồ lặt vặt. Bên cạnh còn có thêm một chiếc xe nước mía. Lác đác một vài người khách tò mò nhìn về phía gia đình ông Phạm, tài sách nách mang từ từ tiến vào con hẻm. Đứng trước căn nhà một trệt một lầu nhìn rất khang trang. Ông Phạm hài lòng lắm, vì lần đầu tiên đến đây xem nhà qua lời giới thiệu của một người bạn hàng thì ông đã thấy ưng lắm rồi. Lại biết chủ nhà cần bán gấp, ông không bỏ lỡ cơ hội để mua ngay. Vì dù sao cả hai bên đều là người Hoa nên rất dễ thương lượng với nhau. Chẳng may chốc, chủ quyền căn nhà đã sang tên ông Phạm một cách nhanh chóng. Ô bà, mấy món đồ cúng đâu rồi? Đưa đây, để tôi chuẩn bị cái coi. À, tôi để nó ở trên cái bàn kìa, ông coi đi. Một lúc sau, ông và hai đứa con trai khiêng cái bàn và đồ lễ ra trước cửa nhà. Toàn bộ đồ cúng được bày biện tươm tất, nào là gà, nào heo, bánh trái hoa quả đủ loại. Do một phần gia đình làm ăn buôn bán, lại là người Hoa, nên ông rất tin tâm linh, vì có thờ có thiên, có kiêng có lành. Ông Phạm chỉnh chu quần áo, tay cầm nhang to, đứng ngay ngắn giữa bàn lễ, vái bốn phương tám hướng, miệng khấn vái lầm rầm. Sau khi cúng kiến xong xuôi, chờ cho nhang tàn, lúc này bà Vi mới gọi đứa con gái lại từ tốn nói.
Như, lát nữa theo má ra ngoài á, biếu hàng xóm một ít bánh trái nha. Mình vừa đến đây á, phải có chút ít lễ nghĩa, cho phải đạo, mới hợp lòng mọi người, biết chưa? Bẵng đi mấy tuần sau, gia đình cũng dần quen được với cuộc sống ở nơi phố thị đông đúc. Hàng xóm xung quanh cởi mở với gia đình ông hơn. Thỉnh thoảng có vài người đàn ông kéo nhau đến trước ghế đá nhà ông đánh cờ tướng rất vui vẻ. Do cùng là đồng hương với nhau, nên ông Phạm không ngần ngại mà thao thao bất tuyệt kể lại quá trình mình làm ăn vất vả ra sao, rồi quyết định mua nhà trên này lập nghiệp như thế nào. Cả nhóm người già đang trò chuyện rơm rả, thì đột nhiên có người chỉ tay ra phía trước rồi nói: Ê, bác ông, cái thằng kia nó làm cái gì vậy? Tự nhiên lục thùng rác lung tung hết cả. Mọi người nghe vậy thì tò mò quay lại nhìn về phía con hẻm. Giữa buổi chiều chạng vạng, một người thanh niên tối ngoài 30-35 gì đó, ăn mặc nhếch nhác, đầu tóc khô bết, xem chừng lâu ngày chưa tắm gội, đang thò tay mò mẫm trong đống ni lông như đang tìm kiếm thứ gì đó. Mọi người nhìn lướt qua thì thấy anh ta mặt mũi trông lạ lắm. Không phải là người quen ở trong cái hẻm này. Lại biết chắc đó là người ăn xin, nên chẳng mấy ai quan tâm nữa. Vì họ nghĩ đơn giản rằng ở đâu mà chẳng có người này người kia. Nếu không quan tâm đến thì những người đó cũng sẽ nhanh chóng rời đi thôi. Thế nhưng một thời gian sau, những người trong con hẻm đã quen với hình bóng của người thanh niên vô gia cư. Ban ngày lủi thủi khắp nơi ngoài đường. Đến gần tối thì mò về lại trong con hẻm để tìm chỗ ngủ. Họ thấy lạ lắm. Vì từ trước đến nay chưa hề thấy ai vô gia cư nào mà chọn cái nơi chật hẹp, phố xá tối tăm này để ngủ lại cả. Cho dù có thì cũng chỉ ở tạm bợ vài ngày rồi bỏ đi thôi. Còn đằng này, anh ta lại ở hẳn đến hơn 1 tháng, thế mới lạ cơ chứ. Dù rằng không biết tên họ là gì và từ đâu đến, nhưng bản tính anh ta rất ôn hòa, ít khi làm phiền đến ai. Dù có thì là do những đứa nhóc nghịch ngợm trêu đùa bị anh ta xua đuổi đi mà thôi. Một vài người trong xóm tốt bụng thấy vậy thì đặt tên cho anh ta với cái tên thật quen là Khờ. Một phần cũng do tính cách khù khờ. Ai đưa gì thì anh nhận lấy, cho dù là đồ bị thiêu hoặc ẩm mốc. Nhưng cuộc sống vốn dĩ không phải là màu hồng. Ở đâu cũng vậy. Có người tốt thì cũng có người xấu và anh em thằng Thuận. Con của vợ chồng ông Phạm là kiểu người như vậy. Buổi tối hôm ấy, bà Vi ở nhà một mình. Ông Phạm thì có công việc ra ngoài chưa về. Còn các con thì đi chơi với bạn bè, không biết lúc nào quay lại. Trong lúc chờ chồng con, bà mệt mỏi ngồi trên cái ghế, hướng người ra trước cửa nhà, tay phe phẩy cái quạt cho bớt nóng vì thời tiết dạo này khá oi bức, dù bây giờ là ban đêm. Đang thiêu thiêu như sắp ngủ, thì bà chợt mở mắt ngồi dậy, giáo giác nhìn xung quanh, vì mới tức thì bà vừa nghe có tiếng ai đó gọi mình. Nghĩ bụng, chắc do lầm, nên bà toan đứng lên, ra sau nhà tắm rửa cho mát. Thì bỗng dưng, bà thấy có một bóng người đen thui thùi lùi, đang đứng sau lớp cửa, trước nhà nhìn bà chằm chằm. Vì quá bất ngờ, toàn thân bà cứng đờ lại, miệng ú ớ không thốt thành lời. Ai? Ai ở ngoài đó vậy? Cái bóng người đó vẫn đứng lặng yên tại chỗ. Vài giây sau thì nó mới cất tiếng gọi, giọng âm vang sâu thẳm. Bà già, bà đi đi, ra khỏi căn nhà này mau đi. Coi chừng, tôi bắt luôn cả bà đó. Vừa dứt lời thì nó bật cười lên kỳ quái, khiến cho bà lạnh toát sống lưng. Và rồi nó biến thành làn khói trắng, hòa tan vào không khí. Bà Vi lúc này giật mình tỉnh dậy, miệng thở hồng hộc như người chạy điện kinh, phần trán nhễ nhại mồ hôi. Rồi được một lúc cho đầu óc tỉnh táo trở lại, bà liền đứng lên đi ra ngoài. Vừa bước đến cửa
thì bà đã thấy Như chạy xe đạp dừng ngay trước mặt. Thấy bà lấm lét nhìn xung quanh, cô cũng tò mò nhìn theo thắc mắc hỏi: Ủa, má đang tìm ai vậy? Khi biết chắc bên ngoài không có ai lảng vảng, bà Vi vừa mỉm cười che đi sự hoang mang rồi đáp: Không có gì. Tại mới hồi nãy má thấy con người đi ngang nhà mình nhìn vào. Má chạy ra định xem đó là ai thôi. Ủa, con về một mình hả? Có thấy thằng Thuận với thằng Dũng ở ngoài không con? Dạ, con không thấy. Mà thôi kệ đi má. Hai ổng lớn rồi. Biết đi phải biết đường về. Má lo làm gì? Chắc lát nữa hai ổng về tới giờ đó. Vậy thôi, con vào nhà đi. Bà Vi mở toan cực khéo cho con gái chắc chiếc xe đạp vào. Và thật, tầm nửa tiếng thì anh em thằng Thuận cũng đã về tới nhà. Thấy con cái có mặt đầy đủ, bà tạm yên tâm trong lòng. Một lúc sau thì ông Phạm cũng có mặt ở nhà. Cả gia đình quay quần, vừa ăn chè vừa trò chuyện xem tivi cùng nhau. Mãi cho đến gần 10 giờ tối thì mạnh ai nấy trở về phòng của mình. Riêng ông Phạm thì rất thích uống trà, vì mỗi lần trước khi đi ngủ, ông thường hay có thói quen ngồi dậy uống ly trà cùng với một ít kẹo đậu phộng. Vừa thưởng thức, ông vừa chiêm nghiệm, ngẫm nghĩ cuộc sống của mình. Suốt bao nhiêu năm làm lụng vất vả cho đến nay, khi ông đã gần 60 tuổi rồi, mới có được một căn nhà đúng nghĩa trên thành phố như vậy. Căn nhà 2 gian, 1 trệt 1 lầu, được dựng bằng gạch ngói bê tông cốt thép, kiến trúc theo kiểu người Hoa xưa. Mặc dù bên ngoài xe cộ qua lại đông đúc, nhưng không đến nỗi ồn ào như ngoài mặt phố. Ít nhiều gì cũng có chút không gian yên tĩnh để ông ngồi lại ngắm phố xá trong con hẻm. Sau khi vệ sinh cá nhân xong, ông Phạm quay về phòng ngủ. Vừa đặt lưng xuống giường thì ông đã nghe thấy vợ nằm ú ớ ở bên cạnh, hai tay quờ quạo loạn xạ. Ông hoang mang không hiểu chuyện gì, hết sức lai gọi vợ dậy. Phải hơn 5 phút sau, bà mới giật mình ngồi dậy, người vã mồ hôi như tắm. Cảm giác lúc này của bà không khác gì mới đây xảy ra ở dưới nhà. Chờ cho vợ tỉnh táo, khi này ông mới lo lắng hỏi: Kìa bà, nằm mơ thấy chị mà kêu u ơ đang đêm hôm như vậy? Không, không có gì đâu. Ông ngủ đi. Chắc hồi trưa tôi ra ngoài晒nắng, trong người nó còn hơi mệt nên ngủ mơ vậy thôi. Nói xong, bà làm cơm đứng dậy, xỏ dép xuống để đi vệ sinh. Đêm khuya thành vắng, chỉ có tiếng chó sủa xa xa vọng lại. Bà Vi mò mẫm bật đèn ngoài hành lang, nhưng chưa kịp gạt công tắc thì bà kinh hãi suýt ngã lăn xuống đất. Là vì bà thấy có một bóng người từ trong căn phòng của anh em thằng Thuận bước ra. Cái bóng đèn ấy cũng trông thấy bà, liền hối hả chạy lại, miệng kêu lớn: Trời đất ơi, má bị sao vậy? Ba ơi, má bị gì cơ ba? Bà Vi kịp định thần nhìn kỹ lại, hóa ra là thằng Dũng. Nó cũng thức dậy để xuống nhà đi vệ sinh, nhưng nào ngờ bà lầm tưởng đó là hồn ma, suýt chút nữa làm bà đứng tim chết ngất đi rồi. Sau cái giây phút hoang mang ấy thì bà không còn chuyện gì xảy ra bất thường nữa. Bà bình an trở lại, vào phòng ngủ một giấc cho đến sáng. Ngày hôm sau, như thường lệ, bà xách giỏ ra ngoài chợ, đi ngang qua bức vách bên hông con hẻm, nơi mà anh Khờ thường hay ngủ lại mỗi khi đi sinh về. Nhưng đột nhiên sáng nay chẳng thấy anh ta đâu. Bà thắc mắc, nhìn tấm chiếu lem luốc cùng với cái mền còn khá mới mà bà đã mua tặng từ cái hôm thấy anh ta ngủ lại ở chỗ này. Xung quanh con hẻm cũng bắt đầu nhao nhao tiếng cười nói, nhưng dường như chẳng mấy ai quan tâm đến sự vắng mặt của anh Khờ ấy. Cũng có thể họ nghĩ rằng anh ta bỏ đi tìm nơi khác dừng chân lại rồi. Tuy nhiên, bà Vi lại không nghĩ vậy, vì bà thấy những bịch bánh, trái cây
cùng với cái rổ nhựa dùng để xin tiền vẫn còn nằm ở đây. Nếu anh ta có đi, thì cũng phải mang theo những thứ ấy mới đúng. Đang ngẫm nghĩ, vì sự vắng mặt của anh Khờ, thì từ phía nhà, người hàng xóm sau lưng của bà bỗng có tiếng gọi. Ủa chị Di, lại đem đồ ăn cho thằng Khờ à? Bà thôi, chị đừng có đem qua đây nữa. Nó đi đã mất tiêu mấy tối hôm qua rồi. Qua nay á, tôi đâu có thấy nó nữa đâu. À, vậy hả chị? Hay tội nghiệp à. Nói đến đây, cả hai chào hỏi qua lo thêm vài câu, thì bà Vi tiếp tục lội bộ đi ra chợ. Mấy ngày sau, cả gia đình ông Phạm dùng bữa sáng thì bất ngờ nghe tiếng hô hoáng ở cuối con hẻm vọng lại. Những nhà xung quanh cũng nháo nhào cả lên, chạy ùa ra xem có chuyện gì. Thì lúc này, tất cả mọi người đều họ bàng hoàng kinh hãi khi thấy xác một người thanh niên đang trong giai đoạn phân hủy được kéo lên từ dưới nắp cống. Mùi hôi thối nhanh chóng lan tỏa xung quanh, làm cho hầu hết những người có mặt ở đây tai đưa bịt mũi lại, gương mặt tái xanh. Có người không kìm nén được, liền chạy ra một góc, nôn thốc nôn tháo đi. Ông Phạm và anh em thằng Thuận cũng không khá hơn. Cả ba lặng nhìn cái xác người thanh niên lạ mặt. Giây chốc thì cũng nhanh chân quay trở về nhà. Tầm hơn nửa giờ sau, thì lực lượng chức năng có mặt ở hiện trường để điều tra, lấy thông tin vụ việc. Sau khi khám sát mọi thứ xong xuôi, do trên người không có bất kỳ giấy tờ tùy thân nào, lại không có ai quen biết với nạn nhân, vì một phần gương mặt đã bị biến dạng cả rồi. Dù có muốn giúp đỡ, nhưng không sao nhận diện ra người chết đó là ai. Tuy nhiên, có người tinh ý đoán bừa rằng, nè mọi người, có khi nào người chết là thằng Khờ hay không? Tự nhiên nó bỏ đồ đạc lại, cái đi mất biệt à? Ai á, chứ tôi là nghi nó lắm đó. Một ông chú trong xóm đứng sau lưng cái người đó tán đồng lên tiếng. Mà nói tao mới để ý chứ, nhìn bộ quần áo nhào nát đó cũng giống thằng Khờ lắm mà. Mà tự nhiên khi không chết đâu không chết, tự nhiên nhảy xuống cống chết kỳ vậy. Có khi nào nó bị giết không hả cha? Người đàn bà đứng bên cạnh nghe thấy vậy thì liền đưa tay ngắt eo ông ta đau điếng rồi khẽ gắt. Nè nè, ông bớt nói tầm bậy giùm tôi một cái. Công an họ nghe được á, coi chừng lôi ông vô điều tra luôn bây giờ. Đi về nhà nhanh. Thế là mọi thông tin về nạn nhân đều không có kết quả gì. Các nhân viên y tế nhanh chóng khiêng xác người xấu số lên xe, rồi câu chuyện kết thúc ngay tại đó. Theo Nhật, việc một xác chết được tìm thấy ở dưới cống nhanh chóng được loan truyền khắp con hẻm lân cận. Ai nấy đều bàn tán xôn xao, vì đây là lần đầu tiên họ nghe thấy cái chết kỳ quái như vậy, và không biết nguyên nhân nào khiến cho nạn nhân phải kết thúc cuộc đời của mình một cách kỳ lạ như vậy. Bẵng đi một thời gian, tưởng chừng mọi chuyện sẽ dừng lại ở đây cho đến một buổi chiều nọ. Bên ngoài, trời mưa phùn rả rích kéo dài đến tối chẳng biết chừng. Hai anh em thằng Thuận đến điểm hẹn ở quán cà phê cóc bên quận 8, chờ đợi bạn bè, vì một lát nữa thôi cả đám sẽ đi ăn lẩu. Với ai cũng gặp thời tiết mưa gió bão bùng, mà có một nồi lẩu chua cay cùng với một ít men rượu thấm vào người thì còn gì bằng. Trong khi chờ mấy đứa bạn, cả hai anh em ngồi chấm chệ trên cái ghế bố, vừa uống cà phê vừa ngắm phố xá xung quanh. Do quán nước nằm cách biệt với con lộ lớn bên ngoài, nên con đường ở đây rất ít người bộ hành, cũng như xe cộ qua lại tới lui. Ngọn đèn trần vàng vọt tỏ ánh sáng yếu ớt trong quán nhỏ. Bên cạnh có cây bàn khá lớn, tán lá rượu ướt ít nhiều vì nước mưa khó hắt vào đây được. Bấy giờ, thằng Thuận ngã lưng tựa vào ghế, miệng hít sáo, trông có vẻ yêu đời lắm. Nhưng bỗng hắn giật mình, ngồi bật hẳn lên, mở to mắt nhìn bên kia đường. Là vì ở dưới nắp cống, hắn thấy có một bàn tay đen nhẽm nhơ nhuốc thò lên đang vẫy gọi mình. Mặc dù nắp cống không lớn, nhưng nó cũng được làm bằng bê tông rất nặng và dày. Không thể có một người nào đủ mạnh từ dưới đưa tay đẩy lên được.
nếu không có sự giúp sức thêm của một người từ phía trên. Tuy lúc này trời vẫn đang mưa, nhưng chẳng đến nỗi tầm tã khiến cho Thuận hoa mắt được. Hắn hoang mang đưa tay dụi mắt nhìn lại thêm một lần nữa, thì bàn tay dị hợm ấy đã biến mất. Hắn run run quay đầu sang khều vai thằng em rồi hỏi: Ê, ê, Dũng Dũng, mới nãy mày có để ý thấy cái nắp cống bên kia được không? Hình như tao vừa thấy có cái gì đó lạ lắm á. Thằng Dũng cũng đưa mắt nhìn theo hướng anh mình vừa nói, nhưng trước mặt nó chỉ là cái nắp cống bình thường đang cuốn dòng nước mưa chảy vào, xen lẫn vào nhánh lá khô mắc kẹt ngay song sắt. Hả? Thấy gì là thấy gì? Tôi có thấy gì lạ đâu. Bộ bị quăng gà hả? Hắn nghe em nói chắc nịch như vậy thì cũng ậm cho qua chuyện. Vì dù sao, hắn cũng chỉ mong bản thân mình hoa mắt nhìn nhầm mà thôi. Cho thêm một lúc nữa thì cuối cùng nhóm bạn của hai gã đã tới. Cả đám vui vẻ kéo nhau đến quán nhậu quen thuộc, mãi cho đến khi trời tối thì tiệc tàn. Ai nấy chia tay nhau trước cửa quán, sau đó mạnh ai về nhà nấy. Do bữa nay cảm thấy phấn khởi vì hai anh em vừa mới xin được việc làm cho một tiệm sửa xa, với mức lương theo hai đứa cũng là vừa đủ. Thuận năm nay cũng đã 23 tuổi rồi, Dũng chỉ kém hắn có 2 tuổi thôi. Nhưng từ lâu, hai anh em tụi nó rất ít được học hành tới nơi tới chốn, vì một phần hoàn cảnh lúc bấy giờ rất loạn lạc. Ngay cả kiếm ăn còn khó khăn, huống chi là học hành. Nên từ sau khi học hết năm nhất thì anh em tụi nó đã nghỉ để phụ giúp gia đình. Nhưng vì tính cách biếng nhác, thích chơi bời hơn là làm. Dù rằng cha mẹ nó khuyên nhủ hết lời mà chẳng thay đổi được kết quả gì. Tuy vậy, ông bà Phạm cũng tạm yên tâm hai anh em không gây sự đánh nhau với bất kỳ ai, làm ảnh hưởng đến gia đình. Đó tạm gọi là may mắn lắm rồi. Bầu trời khi này mưa cũng đã ngừng rơi. Chỉ có gió hiu hiu thổi, lạnh lạnh trên con đường mòn vắng bóng người. Bóng đèn leo lắc, chiếu ánh sáng yếu ớt, chỉ đủ để thấy đường chạy thôi. Hai anh em đèo nhau trên chiếc xe máy cà tàng. Dũng ngồi cầm lái phía trước, Thuận ở phía sau. Cái gì lạ vậy cả? Thuận ngồi sau lên tiếng hỏi em. Mặc dù đã ngà ngà say, nhưng hắn cũng điềm tĩnh, lý nhi đôi mắt, cất giọng hỏi lại. Hả? Mày nói gì? Tôi không biết nữa. Mà hình như nãy tới giờ tôi chạy lòng vòng hay sao đó. Cái gì? Sao mày biết? Thì tôi để ý cái căn nhà gạch bên trái nè. Tôi nhớ tôi chạy qua đó 2 lần rồi. Mà sao giờ tự nhiên nó còn ở đây nữa không biết nữa. Nghe đến đây, hắn bắt đầu cảm thấy ngờ ngợ, vì linh cảm có chuyện chẳng lành sắp xảy ra. Hắn không biết thằng em có suy nghĩ gì hay không, nhưng riêng hắn biết rất rõ cái mà mình nghe được là gì rồi. Bất giác, hắn chợt nhớ đến lời dặn của cha rằng trong trường hợp này chắc chắn là bị người âm che mắt dẫn đi lòng vòng. Nếu muốn thoát khỏi chỗ đó thì tập trung niệm Phật hoặc dùng nước tiểu của đứa con nít rửa mặt mới giải được hiện tượng này. Nhưng cả hai anh em đều lớn hết rồi thì chỉ còn cách duy nhất là niệm Phật mà thôi. Lập tức hắn và em trai vừa chạy, miệng vừa niệm liên hồi mới thoát khỏi được hiện tượng che mắt. Hai anh em chạy lòng vòng vào con đường tắt. Khi đến ngay khúc cua ở cuối hẻm, nơi lúc trước phát hiện ra cái xác của người thanh niên lạ mặt, bỗng dưng chiếc xe đột ngột kêu lên vài tiếng tạch tạch rồi dừng lại. Ngỡ là xe gặp trục trặc. Thằng Dũng bước xuống kiểm tra. Còn Thuận thì có chút bực bội vì nghĩ rằng sắp tới nhà còn gặp xui xẻo như vậy. Trong lúc chờ đợi chiếc xe nổ máy, hắn thấy ở gần cái nắp cống có bằng đá cũ kỹ. Sẵn đầu óc lùng bùng vì ngắm hơi men, hắn lọ mọ bước đến, định ngồi xuống nghỉ ngơi. Thì khi vừa bước đến miệng cống, Thuận kinh hãi la hoảng lên sùm, làm hàng xóm xung quanh giật mình tỉnh giấc. Cả con hẻm
lại một phen náo động. Đến khi mọi người và cả ông bà Phạm chạy ra, thì đã thấy hai anh em hắn ngồi bệt hẳn xuống đất bên cạnh cái miệng cống. Thuận lúc này mặt cắt không còn một hột máu, không giấu được nỗi kinh sợ. Hắn thở hổn hển như sắp đứt hơi, ánh mắt hướng về cái miệng cống hoang mang nói: "Ma, có ma, nó vừa chụp chân tôi kéo xuống dưới." Một bà hàng xóm đứng gần nhất nghe thấy vậy, bà ta cũng tò mò nheo mắt nhìn xuống miệng cống, thì khung cảnh nơi đây khá tối, nhìn mãi chẳng thấy gì. Chợt bà cúi mặt nhìn hắn hỏi lại: "Ê Thuận, ma nào? Tao có thấy ma nào ở dưới đó đâu. Bộ mày xỉn rồi hả?" Một người đàn ông ăn mặc áo thun ba lỗ bắt lấy câu nói ấy, liền quay sang nhìn bà ta rồi đồng tình đáp: "Ừ, chứ còn gì nữa. Tôi đứng sau lưng nó, toàn ngửi thấy mùi rượu không hả? Đang đêm đang hôm nhậu xỉn, rồi về nói tầm bậy tầm bạ, chuyện gì đâu đó." Nói đoạn, ông xoay người vợ con vào lại nhà. Một vài người thấy chẳng còn chuyện gì khác, cũng lục đục ra về, mà miệng không ngừng cào nhào hai anh em hắn, vì đã làm họ mất ngủ. Còn lại cha mẹ hắn và hai ba người hàng xóm khác, khi thấy mọi người về bớt cả rồi, lúc này ông Phạm vừa xấu hổ vừa tức giận, vì anh em hắn làm cho ông cảm thấy mất mặt với hàng xóm. Không chờ hai anh em nói gì, ông Phạm chửi đổng lên vài câu, rồi hậm hực xoay người bước nhanh về nhà. Chờ cho chồng đi xa rồi, bấy giờ bà Vi mới ngồi lại trách móc qua loa, và cũng không quên hỏi chuyện. Thằng Dũng nghe mẹ hỏi thì nó ngơ ngác gãi đầu đáp: "Ờ, hệ con có biết cái gì đâu. Mới hồi nãy con đang kiểm tra chiếc xe tại nó chết máy ở giữa đường. Tự nhiên cái ổng la làng lên làm giật mình. Con chạy lại chỗ ổng, có thấy cái gì đâu. Có mình ổng ngồi dưới đất đập lia vô cái lỗ cống á. Còn hỏi thì ổng cứ nói có ma ở dưới cống chụp lấy chân ổng á." Vừa nói, nó vừa liếc qua chỗ anh trai đang ngồi thất thần nhìn cái miệng cống. Bà Vi nghe xong thì nửa tin nửa ngờ. Không phải hồn ma bà chưa gặp qua, nhưng xưa nay bà chỉ thấy ma hù dọa, chứ chưa nghe ma chạm được vào người bao giờ, bởi nó quá hy hữu đi. Nắm bắt cái ý nghĩ đó, bà trấn an Thuận, rồi cả ba mẹ con dắt díu nhau ra về. Trên đường đi, bà thắc mắc hỏi lại cái chuyện vừa rồi, thì hắn nói như đinh đóng cột, để lấy sự tin tưởng của bà Vi. Hắn nhấc hẳn chân bên trái lên, chỉ vào cổ chân rồi đáp: "Đây nè, bác coi đi. Ngay cổ chân á, nó còn có dấu tay đen thui nữa kìa. Không phải mà nó làm, chứ ai làm cái gì. Tôi phải đạp vô tay nó mới chịu buông ra đó." Bà Vi nhìn xuống cổ chân của con. Quả nhiên, ở đó in hằn lên dấu vết 5 ngón tay đen thui của cái thứ mà hắn cho là ma làm. Bà vẫn chưa tin lắm, liền đích thân dẫn hắn ra nhà vệ sinh để chùi rửa. Nhưng lạ thay, hai mẹ con cứ chùi mãi mà không sao sạch được. Cái vết ấy chỉ mờ đi một ít đó mà thôi. Bà cảm thấy rất kỳ lạ và bắt đầu tin những lời của hắn. Thấy trời đã khuya, bà liền giục hắn về phòng ngủ. Trước khi đi, bà đưa cho hắn một lá bùa hình tam giác rồi quả quyết nói: "Đây nè, mày cất vô túi áo đi cho yên tâm. Để sáng mời á, tao chạy ra chỗ ông thầy hỏi xem sao. Coi cô này có giọng hay không rồi tính tiếp." Thuận cầm lá bùa từ tay mẹ hắn, rồi bước nhanh lên phòng chẳng nói gì thêm lời nào. Đêm đó, bên ngoài bỗng dưng trời đổ mưa tầm tã. Tiếng rì rào nghe chói cả tai. Thằng Thuận đang ngủ say, thì bị tiếng của cánh cửa va đập làm cho tỉnh giấc. Hắn lầm cồm ngồi dậy bước đến đóng chặt cửa sổ lại. Chợt hắn cảm thấy mắt tiểu và miệng khô khát, bèn nhanh chân mở cửa phòng chạy xuống nhà vệ sinh. Sau khi giải quyết xong, hắn bước đến chỗ bình nước lớn định lấy uống,
Nhưng chưa kịp cầm cái ly thì hắn nghe thấy có một giọng nói vang lên âm ỉ, xen lẫn trong tiếng mưa rơi ở ngoài sân. Kéo tao lên, kéo tao lên đi. Hắn ngơ ngác nhìn khắp gian nhà sau, rồi lại nghiêng đầu nhìn ra trước nhà, đang tối đen như mực. Cứ ngỡ là mình nghe lầm, hắn khẽ nhún vai mỉm cười tự trách rồi tiếp tục rót nước. Thế nhưng, ngay sau khi hắn đưa ly nước lên chưa kịp uống, thì đã thấy bên trong không còn thứ nước trong vắt nữa, mà nó chuyển sang một màu đen sền sệt, lấm tấm chất cặn, bốc mùi hôi thối hệt như là bùn ở dưới cống vậy. Hắn hốt hoảng đánh rơi cái ly xuống đất vỡ toang, mảnh thủy tinh văng tung dưới sàn nhà. Trong nỗi hoang mang, cộng thêm đầu óc nhức nhối vì dư âm của hơi men, bất giác hắn lại một lần nữa nghe thấy giọng nói ma quái ở đâu đó cất lên. Khi này âm thanh phát ra rất gần, như sát bên tai hắn. Uống đi, sao mày lại không uống hả? Mày khát nước lắm mà. Mày, mày là ai? Ngon thì bước ra đây đối mặt với tao nè. Đừng có mày trò tào lao nữa. Ra đây đi. Vừa nói, hắn vừa xoay người tứ tung, nhằm tìm ra cái người phá đám mình. Bỗng ánh mắt hắn khựng lại ở trên trần nhà, miệng há hốc, tay chân run lẩy bẩy, vì hắn thấy ngay trên trần có một cái thây người đang phân hủy, hình hài biến dạng khủng khiếp. Cái thứ kinh dị ấy bám chặt tay lên vách tường như con thằn lằn. Ghê rợn hơn là cái đầu của nó cứ lặt lịa qua lại như sắp đứt. Đôi mắt đỏ oai oán nhìn chằm chằm vào Cả Thuận. Hắn cứ đứng chết trân tại chỗ, nhìn cái thây người đó bò qua bò lại trông rất dị hợm. Thấy hắn cứ đứng yên không phản ứng gì, cái thứ ấy bật cười lên quỷ dị, rồi nói một câu trước khi nhảy xuống vồ lấy Gã Thuận. He he, tới giờ mày phải theo tao rồi. Lại đây, lại đây. Sáng hôm sau, cả con hẻm lại bị một phen náo động. Từ trong cái nhà vợ chồng ông Phạm, mọi người bắt đầu xúm lại mọi lúc một đông hơn. Ai nấy lúc này cũng hãi hùng khi trông thấy xác của Cả Thuận nằm co quắp bên sàn nước, tứ chi vặn vẹo, một bên tai đút sâu xuống miệng cống, đầu bị bẻo quặp ra sau, đôi mắt trợn ngược nhìn lên trần nhà, miệng méo mó há to ra, có vẻ như trước khi lúc hắn chết đã thấy cái hình ảnh nào đó khủng khiếp lắm vậy. Trước cái chết đó có phần kỳ hoặc và rùng rợn của Cả Thuận, vì đây là lần thứ hai ở trong khu xóm xảy ra cái chết ghê rợn như vậy. Không ít những lời bàn tán và thêm thắt xoay quanh về gia đình của hắn. Có người cho rằng hắn bị một trong những thành viên gia đình sát hại vì mâu thuẫn chuyện gì đó. Tuy nhiên, một số khác lại khẳng định cái chết của hắn có liên quan đến tâm linh, vì họ thấy được nét mặt kinh sợ trước khi chết của hắn. Gần một tiếng đồng hồ sau thì lực lượng chức năng được cử đến để khám xét hiện trường. Những người hiếu kỳ nghe tin bu đến mỗi lúc một nhiều hơn, làm tắc nghẽn từ trong ra đến ngoài con lỗ lớn. Tiếng xì xầm họ hét náo nhiệt hẳn lên. Ở trong nhà, bà Vi không ngừng than khóc bên cạnh sát đứa con trai đầu lòng. Ông Phạm và hai anh công an phải khó khăn lắm mới kéo bà ra được để cho pháp y vào giám định xác chết. Mất một lúc lâu thì gia đình ông Phạm được nghe báo lại kết quả rằng Gã Thuận vì sợ hãi quá độ nên đứng tim mà chết. Trên người và xung quanh gian nhà không có gì khả nghi, nên sau một ngày khám nghiệm, xác của hắn nhanh chóng được trao trả về gia đình để an táng cho đúng thủ tục. Sau khi chôn cất Gã Thuận xong, cuộc sống gia đình lại trở lại bình thường. Sau cái chết tức tưởi của con, bà Vi dần trở nên trầm lắng hẳn, ít tiếp xúc với hàng xóm xung quanh. Ông Phạm thấy vậy cũng lựa lời an ủi quan tâm vợ nhiều hơn, nhưng dường như bà chẳng mãi mai để tâm đến. Trong khi đó, em gái Thuận là cô Như. Cô phần nào cũng nguôi ngoai được nỗi mất mát anh trai. Dù rằng trước đây cô và Gã Thuận luôn khắc khẩu với nhau, nhưng đã là anh em ruột, vì chuyện đột ngột mất đi người thân trong gia đình
hỏi làm sao cô không đau buồn cho được. Nhưng riêng Dũng, từ khi thấy gã Thuận chết một cách quái dị, nó luôn cảm giác hồn anh trai đang lẩn vẩn trong nhà. Mặc dù nó không nghe thấy điều gì, nhưng cứ hễ ngủ ở trong phòng thì nó cảm nhận được nhiệt độ rất khác lạ. Không gian lạnh lẽo một cách bất thường, khiến cho nó rợn hết sống lưng. Nhiều lần thằng Dũng đưa ý nghĩ ấy với cha mẹ, nhưng lại bị ông gạt phăng đi. Mày thôi nói tầm bậy bạ đi. Anh mày được sư thầy đem vô chùa rồi. Và không có ma ở đâu mà mày sợ. Toàn tự hù mình không à. Tuy nhiên, nói là nói như vậy thôi. Nhưng ông cũng cẩn thận đi xin bùa từ một ông thầy Pháp ở khu chợ lớn, đem về dán ở trong nhà cho yên tâm. Vì cái điều mà thằng Dũng nói đến không phải là ông không biết, chẳng qua là ông cố tình giấu nhẹm đi, vì lo vợ con suy nghĩ nhiều rồi sợ hãi. Bẵng đi mấy ngày sau thì mọi chuyện tưởng chừng như êm đẹp cho đến một ngày. Buổi tối nọ, ông Phạm sau khi đi vệ sinh xong thì định quay trở lên lầu, thì chợt ông phát hiện ra một bên cửa sổ trước nhà đã bị mở toang. Cánh cửa khẽ đập nhẹ theo từng cơn gió thổi và phát ra âm thanh cộc cộc vang lên khô khốc. Ông thầm nhủ: ồ, hồi tối mình nhớ đã đóng nó, cài then hết rồi mà. Sao tự nhiên nó tự mở ra vậy cả? Thầm nghĩ đến đây, ông thở dài lắc đầu rồi tiến lại định khóa cửa, thì ngay lúc này, dưới ánh trăng mờ soi sáng bên ngoài, ông thấy có một người đàn ông đang ngồi bệt dưới vách tường trước căn nhà đối diện của hàng xóm. Cảm thấy lạ, ông cố nheo mắt nhìn xem cho kỹ cái người đó là ai, nhưng không thể nào thấy rõ được gương mặt, vì gã ta đang cúi đầu nhìn thẳng xuống đất. Ây, thiệt là khổ mà. Ngay sau khi câu cảm thán vừa dứt, thì đột nhiên cái người đó đứng phắt dậy, động tác rất nhanh nhẹn, làm cho ông kinh ngạc. Đứng lặng yên vài giây, thì bất ngờ gã đàn ông từ từ xoay lưng lại, rồi chậm chậm lướt xuyên qua bức tường phía sau nhà hàng xóm. Chứng kiến cái hình ảnh ma quái ấy, ông Phạm như không tin vào mắt mình. Toàn thân run run, hụt lùi lại thì bất ngờ từ sau lưng có một bàn tay lạnh lẽo vỗ mạnh lên vai, khiến cho ông hoảng hồn, kêu lên một tiếng suýt ngất đi. Hay da, ông làm cái gì mà la ó lên vậy? Mà đang đêm hôm á, ông mò xuống đây làm cái gì? Sao không lên ngủ đi? Trời còn chưa sáng mà. Nghe giọng nói, ông định thần nhìn lại, thì ra là vợ mình. Không vội trả lời, ông lấm lét nhìn ra ngoài để xem gã đàn ông kia có ở đó không, rồi lại nhìn vợ thở hổn hển đáp với giọng run run: Tôi vừa mới thấy ma đó bà. Trời ơi, nó mới vừa xuyên qua tường nhà của con Sáng, làm tôi sợ chết luôn á. Ông nè, nói gì thì nói, chứ đừng nói bậy bạ nha. Gia đình nó nghe thấy chửi cho bây giờ. Thôi, đóng cửa sổ lại đi ngủ đi, tôi mệt quá rồi. Mặc cho ông liên tục giải bài, nhưng dường như bà Vi không muốn nghe nữa. Bà lẳng lặng bước về phòng, chẳng nói thêm lời nào. Ngày hôm sau, khi xong hết công việc, ông Phạm tranh thủ chạy đến nhà một người thầy phong thủy tên là Quý. Người này còn rất trẻ. Bản thân anh ta cũng chính là người đã chỉ cho ông cách bài trí vật dụng trong nhà. Và đặc biệt, anh còn biết làm pháp sự, cúng kiến các thứ, nên được ông Phạm tin tưởng lắm. Sau khi được ông trình bày sự việc đêm qua, anh Quý đưa tay bấm độn, miệng lẩm bẩm dây lát. Tay anh phe phẩy cây quạt rồi mới nói: tôi hiểu rồi, ông yên tâm đi. Mọi thứ không có gì đâu à. Chỉ là mấy cái dòng chết bợ chết bụi ngoài đường đi lang thang, nên ông vô tình thấy vậy thôi. Để tôi đưa cho ông một lá bùa trừ ma chắc ăn. Yên tâm đi ha. Nghe lời thầy phong thủy nói, thì ông cũng nhẹ nhõm phần nào. Một phần ông có chút lo lắng, vì sợ cái hồn đêm qua
chẳng may nó lại xuất hiện lần nữa rồi bất ngờ vào nhà, thì ông không biết đối phó ra sao. Thế nhưng chỉ 3 ngày, mọi thứ được bình yên, cho đến đêm thứ tư thì gia đình ông lại gặp sự lạ. Cũng như ông Phạm, thằng Dũng khi đi vệ sinh xong thì lại vô tình thấy cửa sổ trước nhà đột nhiên bật tung, đập mạnh vào bức vách, kêu lên một tiếng rầm khá lớn. Do đầu óc còn mụ mị chưa được tỉnh táo, nên nó mới bước ra ngoài, mắt nhắm mắt mở, định đưa tay kéo cửa sổ đóng lại. Bỗng dưng nó bất ngờ khi thấy sau song sắt bên ngoài có một người đang đứng, lưng xoay vào hướng mình. Giật mình trục tay lại, nó trố mắt nhìn cái người đó rồi chửi đổng: "Mà nó, cái thằng này điên à, mày là ai? Sao đứng trước cửa nhà tao?" "Dũng ơi, mở cửa cho tao vô nhà đi, ngoài này lạnh lắm." Đang trong cơn hậm hực, bất ngờ nó nghe thấy cái giọng nói quen thuộc, tưởng chừng đã lãng quên từ lâu rồi. Khi này, thằng Dũng chuyển từ nét mặt tức giận sang hoang mang. Nó thụt lùi ra sau một bước rồi ấp úng nói: Sao? Ông Thuận, ông đó hả? Không phải ông đã... Nó chưa kịp nói dứt câu, bất thình lình, cái người bên ngoài quay mặt lại. Nó bất ngờ, vì người đàn ông đó không phải là gương mặt gã Thuận, mà là gương mặt biến dạng gớm ghiếc của gã khờ với đôi mắt to đen. Người lấm lem đất bùn tỏm lợm, vong hồn anh. Nhìn nó rồi cười lên mang dạy: "Tao bắt được anh em tụi mày rồi." Như đang ngủ say trong phòng, thì nghe ở dưới nhà có tiếng lục đục, âm thanh mỗi lúc dần tựa như có ai đó cố tình gây ra tiếng động. Cô khẽ nhíu mày, kéo mền chùm kín từ đầu đến chân, miệng cằn nhằn: "Ôi ơi, ai làm gì chứ đó vậy cả? Ngủ cũng không yên nữa, bực bội gì đâu á." Cô nằm chịu trận được vài phút thì không nhịn được nữa, bèn tung mền lê xuống giường, mở cửa bước ra ngoài, định xuống xem ai dưới nhà làm ổn như vậy. Cùng lúc đó, ông Phạm từ trong phòng cũng bước ra. Cả hai hỏi qua lo một hai câu, rồi cùng đi xuống nhà. Bỗng dưng, từ giữa cầu thang thằng Dũng bước lên với gương mặt vô hồn. Ông Phạm và con gái nhìn nó rồi ngơ ngác hỏi: "Ồ, từ nãy giờ mày ở dưới đó hả? Mà sao khuya rồi không ngủ đi? Làm cái gì mà ầm ầm ở dưới nhà vậy mày?" "Tôi đi cầu, tự nhiên có con chuột chạy ngang, nên tôi đập nó vậy thôi. Không có gì đâu, bà ngủ tiếp đi." Nói xong nó lẳng lặng cố gập mặt xuống đất, đi ngang qua ông Phạm và Như, vào phòng khép chặt cửa lại. Sáng hôm sau, khi cả nhà thức dậy chuẩn bị ăn sáng đi làm, thì thằng Dũng vẫn còn ngủ. Bản thân nó đã làm việc được một thời gian rồi. Bình thường không ai kêu nó cũng biết tự giác thức dậy xuống nhà ăn sáng. Nhưng bữa nay không thấy động tĩnh gì. "Ủa, sao anh Dũng anh chưa dậy hả ba?" Cái thằng này sao chưa chịu xuống ăn sáng rồi đi làm vậy cả? Đâu con lên lầu gọi nó dậy coi, chắc nó cũng quên rồi chứ vậy." Nhưng nghe vậy thì nhăn nhó mặt mày chạy lên lầu gọi cửa. Nhưng đáp lại cô chỉ là sự chửi bới của Dũng. Cô cũng không có vừa, đáp trả lại anh mình một hai câu rồi hậm hực xuống dưới nhà, mặc cho nó ở trong phòng muốn làm cái gì thì làm. Sau khi ông Phạm và Như đi cả rồi, chỉ còn bà Vi ở nhà. Thấy mặt trời đã lên cao mà thằng Dũng vẫn chưa chịu xuống. Cơm canh đã nguội lạnh. Bà đi lên lầu để gọi con dậy. Cửa phòng lúc này cũng đã hé mở. Bà ung dung đẩy cửa bước vào thì thấy căn phòng âm u lạnh lẽo. Ngay cả cửa sổ đã bịt kín lại, chỉ chút ánh sáng yếu ớt luồn qua khe hở rọi vào thôi. Bà Toan đưa tay bật đèn, nhưng gạt công tắc mãi mà bóng đèn lại không sáng. Thấy con đang chụp mệnh kín mít từ đầu đến chân, bà lo lắng nói: Dũng, Dũng, trời sáng chân rồi kìa con. Dậy xuống dưới ăn uống rồi đi làm nè."
Bữa nay tôi nghĩ không có làm. Má ra ngoài đi, để yên cho tôi ngủ. Bà nghe con nói vậy thì tò mò bước đến bên giường, định hỏi thăm sức khỏe. Bà vừa ngồi xuống, tay nắm lấy cái mền chưa kịp kéo xuống thì đã bị nó nạt lớn. Bà đi ra đi, để yên cho tôi ngủ coi. Đi ra. Bà Như giật mình bởi tiếng quát lớn của nó. Bà cuống cuồng đứng lên bước ra khỏi phòng. Chỉ nghĩ đơn giản, chắc còn đang có chuyện không vui ở chỗ làm, nên mới cáu gắt như vậy. Bà khẽ lắc đầu thở dài, rồi không gọi nó nữa. Lẳng lặng đi xuống làm việc nhà của mình. Đến chiều muộn thì ông Phạm và Như trở về. Bữa cơm gia đình lại thiếu vắng thằng Dũng. Vì từ trước đến giờ, khi nào nó có thái độ kỳ lạ như vậy đâu. Ngay cả khi ốm đau, nó cũng có mặt để ăn cơm cùng gia đình. Cảm thấy có chuyện không ổn. Ăn uống xong xuôi, ông Phạm một mình bước đến phòng. Thì bỗng dưng thằng Dũng từ trong đi ra. Gương mặt nó tái nhợt như một người bị trúng gió lâu ngày. Thấy con không khỏe, ông chợt nguôi cơn giận cất lời hỏi thăm. Nè Dũng, con không sao chứ? Có đau yêu chỗ nào không? Nói bà nghe, để bà đưa đi bác sĩ nè. Thằng Dũng nghe cha hỏi, nó khẽ liếc mắt nhìn ông chằm chằm, nở một nụ cười quái dị, rồi đáp lại một câu, khiến cho ông vừa hoang mang vừa cảm thấy khó hiểu. Đi bác sĩ làm cái gì? Mạch còn đập nữa đâu. Nói đoạn, không chờ cho ông kịp hỏi thêm, nó nhanh chân đi xuống dưới nhà. Đồ ăn đã được bà Vi hâm nóng để sẵn. Nó chẳng ngần ngại mà đứng bốc đồ ăn cho vào miệng, nhai ngấu nghiến như người lâu ngày bị bỏ đói. Ăn uống xong, không nói không rằng, nó bước nhanh ra khỏi nhà, lội bộ khắp con hẻm trước sự thắc mắc của những người hàng xóm xung quanh. Ai cũng lấy làm lạ và bực tức vì khi chào hỏi mà nó chẳng thèm nhìn hoặc trả lời một tiếng, cứ cúi đầu bước đi trong vô thức. Cho đến khi thằng Dũng đứng trước cửa nhà của lão Khang bán hủ tiếu gõ, cách nhà nó một ngã rẽ, thì mọi người bắt đầu để ý sự việc là nó không ngừng đưa chân đạp mạnh cánh cửa kéo bằng sắt, miệng liên tục chửi bới những câu khó nghe. Lão Khang do nay bị bệnh nên nghỉ bán một ngày, nên khi nghe có người bên ngoài réo gọi tên mình, lão ta ngơ ngác bước ra mở cửa xem kẻ đó là ai, thì nhận ra là thằng Dũng. Vốn bản tính nóng nảy, lão ta chỉ thẳng mặt nó mà quát tháo. Nè nè thằng Dũng, tự nhiên đến nhà tao là làng lo lên sao? Mày muốn cái gì? Nó không đáp, chỉ đưa cặp mắt đỏ ngầu nhìn chằm chằm vào lão ta rồi gầm gừ như con thú hoang. Cảm thấy chột dạ, lão từ từ lùi về phía sau. Chưa kịp có phản ứng gì thì bất ngờ nó lao đến định siết lấy cổ lão. Cũng may, lão Khanh nhanh tay kéo cửa sắt lại. Thằng Dũng bấy giờ vẫn chưa chịu buông tha. Hai tay nó nắm chặt lấy song cửa, nhìn lão đầy uất hận, rồi nói đúng một câu. Rồi mày cũng sẽ chết. Lão Khang nghe đến đây thì bỗng nhiên toát mồ hôi hột, da gà da vịt nổi lên cục cục. Dù rằng lão không biết tại sao thằng Dũng lại nói câu ấy. Bởi lẽ cả lão và nó chưa hề xích mích chuyện gì nghiêm trọng, ngoại trừ cái lần anh em nó đưa thiếu tiền 2 tô hủ tiếu mà thôi. Hay sự việc có vẻ căng thẳng, hàng xóm xung quanh bắt đầu chạy đến can ngăn. Nó liếc mắt nhìn lại mọi người khắp lượt, rồi lập tức chạy nhanh về nhà, để lại phía sau không ngớt những lời xì xầm bàn tán về hành động của nó và lão Khang. Hay da, chú Khang à, chú có làm gì nó học mà sao tự nhiên nó chửi sầm chứ vậy? Ê, tôi có biết cái gì đâu, cái thằng. Nói đoạn, lão bực tức nghiêng đầu nhìn ra ngoài, nhìn theo bóng lưng của thằng Dũng, rồi chửi đổng lên, quên đi cái cảm giác rợn rợn vừa rồi. Nè nè, cái thằng Dũng khùng, lần sau mày mò đến đây nhà tao mà gây lộn nữa thì chết mày với tao nghe mày. Đồ cái thằng âm binh. Mọi người nghe lão chửi bới thì thay phiên nhau góp lời can ngăn. Một lúc sau, thấy không còn chuyện gì nữa
thì tất cả gọi nhau ai về nhà nấy, tiếp tục công việc của mình. Vừa về đến nhà, thì vợ chồng ông Phạm đứng ở cửa chờ sẵn. Trông thấy con, ông cất tiếng hỏi thăm, thì nó chỉ đáp qua loa, rồi đi nhanh lên lầu. Hai ông bà cảm thấy lạ lắm, định kéo nhau vào phòng nó gặng hỏi thêm, thì đã thấy Như từ trên cầu thang bước xuống với vẻ mặt hoang mang. Mà vì tinh ý nhận ra, liền hỏi con gái thì được Như đáp lại: Tự nhiên con thấy ổng mấy bữa nay lạ lắm à. Con kêu mà ổng thèm nhìn, không trả lời gì luôn. Mà hình như lúc đi ngang qua ổng con ngửi thấy cái mùi dĩ hôi lắm. Bà Vi nghe vậy thì chỉ đơn giản là con mình đã cả ngày rồi chưa tắm, nên mới có mùi như vậy thôi. Mà không nghĩ rằng đứa con trai duy nhất của mình sắp gặp họa sát thân. Tuy vậy, hai vợ chồng cũng đi lên lầu gặp con, nhưng nó đã khóa chặt cửa rồi. Cả hai đứng bên ngoài gọi mãi, hù dọa đủ kiểu, mà nó chẳng có phản ứng gì, chỉ luôn miệng xua đuổi và nói rằng: "Tôi đang mệt, ông bà có để yên cho tôi nghỉ không?" Ông Phan nhẫn nại gọi thêm 2-3 lần nữa. Khi thấy cánh cửa không dịch chuyển, ông cáu gắt, chửi qua ló vài câu rồi rảo bước xuống dưới nhà. Bà Vi thì cứ đứng đó gọi nhỏ nhẹ, nhưng ông đã nhanh tay kéo vợ quay đi, rồi bỏ mặc cho nó muốn làm gì thì làm. Đêm đó, có tiếng con tắc kè bám trên trần nhà, kêu lên mấy tiếng. Những cơn gió khẽ luồn qua ô cửa sổ, cứ lạnh lạnh thấm vào cơ thể. Không gian xung quanh tĩnh mịch, được soi mờ dưới ánh trăng tròn, in hằn bóng một hàng cây bên ngoài bên bức tường đã ố vàng theo thời gian. Bỗng có tiếng bước chân từ đâu vang lên chậm chậm tiến đến trước cửa phòng. "Khang ơi! Ông Khang ơi!" Đang ngủ say sưa trên giường, thì lão chợt nghe có tiếng ai đó gọi tên mình. Cứ nghĩ là cơn mộng mị gây ra, nên lão chặt lưỡi một cái, rồi trở người kéo mền che kín toàn thân. Yên tĩnh được vài phút, thì lúc này tiếng động bên ngoài càng ngày càng lớn hơn, như có ai đó dùng tay đập mạnh vào bức vách trước cửa phòng lão vậy. Lão Khang giật để ý, đôi mắt nhíu lại ngẩng đầu nhìn ra phía cửa. Âm thanh đó vẫn cứ vang lên nhức nhối trong đêm. Lão bắt đầu hậm hực, xoay qua nhìn thì chẳng thấy vợ đâu, cho nên lập tức lão ngồi bật dậy, vì nghĩ rằng bà vợ đang làm gì nửa đêm gây ồn ào như vậy. Đang trầm ngâm suy nghĩ, thì đột nhiên cửa phòng tự động mở ra, phát ra tiếng ken két, nghe đến rợn người. Lão Khang hoang mang, ngồi lặng im nhìn ngó ra cửa, rồi buột miệng hỏi: Bà ở ngoài đó hả? Bà ơi, có phải bà không?" Không có tiếng trả lời. Lão lấy hết can đảm, bước đến nghiêng đầu nhìn ra ngoài hành lang tối đen như mực. Trong bóng đêm mờ ảo, lão thấy có nhân ảnh một người đàn ông đứng sừng sững ngay góc cầu thang, vẫy tay chào mình rồi lập tức biến mất. Lão Khang giật thót cười, vì biết cái thứ mình vừa thấy là gì rồi. Liền nhanh tay đóng chặt cửa lại, nhảy phóc lên giường chùm mền kín mít, toàn thân rung lên bần bật. Lão thầm nhủ: "Chết cha rồi, sao tự nhiên có bà trong nhà mình vậy cả? Bà Phương ơi, bà Phương, là bà Phương phải không? Bà đi đâu mất tiêu rồi?" Chờ một lúc lâu, thì lão cảm thấy mọi thứ bình thường. Do dự giây lát, lão Khang từ từ kéo cái mền ra khỏi đầu, định bụng đều không có sự lạ gì, sẽ chạy xuống nhà tìm vợ, rồi kể lại câu chuyện cho bà biết. Nhưng lão chưa kịp làm theo dự tính ấy, thì bất ngờ ở ngay đầu giường, lão Khang thấy rõ cái người đàn ông ban nãy không ai khác, chính là hồn ma anh Khờ, với gương mặt bị phân hủy gớm ghiếc, cái đầu lặt lìa trợn trừng, đôi mắt trắng dã cúi xuống nhìn chăm chăm vào mình. Căn phòng bỗng chốc bốc cái mùi hôi thối nồng nặc, khiến cho lão Khang dù rất muốn nôn nhưng không được, vì cổ họng cứ ứ nghẹn lại.
Ngay cả khi lão cố gắng la lên nhưng bất thành, hồn ma anh khờ vẫn cứ đứng đó nhìn lão như tra tấn tinh thần. Tim lão lúc này càng lúc càng thắt chặt, hơi thở khó nhọc. Bất giác, cái hồn ma bật cười lên mang dại. Bao nhiêu thứ chất nhầy nhụa đen ngợm từ miệng chảy ra kinh tởm rồi nói: "Ê, tới lúc rồi, giờ thì mày hãy đi theo tao nhanh lên." "Thằng khờ, là mày sao? Đừng, đừng, đừng!" Lão Khang sợ hãi ấp úng, lắc đầu lia lịa, đôi mắt trợn lên ngày càng mờ đục. Hơn nửa tiếng sau thì cả con hẻm bị đánh thức bởi tiếng la thất thanh của bà Phương. Mọi người dần tụ tập lại trước nhà của bà. Đến khi vào trong thì ai nấy đều thất kinh. Có người sợ hãi cũng la lên, làm náo động khắp khu phố, vì họ thấy lão Khang đang nằm chết dưới sàn nước ở sau nhà. Nhưng lần này, mắt cá chân của lão lại bị đút xuống cái miệng cống trông rất dị hợm. Ngay lập tức, mọi người chợt liên tưởng đến cái chết của gã Thuận, và hình ảnh lúc chết cả hai nhìn rất giống nhau. Một số người nhanh chóng nghĩ đến chuyện tâm linh và cho rằng chính hồn ma anh khờ đã gây ra chuyện này. Tuy nhiên, có người thì lại nghi ngờ thằng Dũng đứng sau hai vụ án. Trước giết anh trai, sau giết chết lão Khang vì xích mích điều gì đó. Nhưng tất cả chỉ là suy đoán mông lung cá nhân của từng người. Bởi khi ấy, chẳng có ai dạy mà muốn mình vướng vào những cái chuyện vừa rắc rối, vừa lại không có lợi ích gì cả. Sau đó, cái chết của lão Khang cũng được lực lượng chức năng kết luận rằng do sợ hãi quá độ đứng tim mà chết. Tuyệt nhiên, không có bất cứ khả nghi nào là do con người gây ra, và hồ sơ vụ án nhanh chóng được khép lại. Thi thể lão được trao trả về gia đình làm tang lễ. Kể từ đó, mọi người càng bàn tán nhau dữ dội hơn. Nhiều người trong khu xóm bắt đầu ít ra ngoài ban đêm, vì họ sợ linh hồn anh khờ chẳng may xuất hiện theo mệnh về thì lại làm hại người thân trong gia đình. Vài người cẩn thận hơn, liền mua giấy tiền vàng mã cùng ít bánh trái kéo đến chỗ cống, nơi phát hiện ra xác của anh mà cúng kiến. Khói nhang nghi ngút, giấy tiền cháy rực một góc đường. Một số khác thì không tin có chuyện hồn ma hại người, vì họ nghĩ ở khu vực này có một tên sát nhân đang lẫn trốn đâu đây tìm cách giết người cướp của, nên có không ít thanh niên chuẩn bị vũ khí tự chế để trong nhà, tự bảo vệ gia đình và chính mình. Chiếc xe lam lăn bánh trên đường phố Sài Gòn, từ thành phố Thủ Dầu Một sáng sớm lúc trời còn mờ hơi sương. Do nay là đám giỗ của một người bạn thân thuộc, nên ông bà Phạm được mời đến dự lễ giỗ. Định qua hôm sau sẽ quay trở về. Trước khi đi, bà Vi có sắp xếp công chuyện nhà lại cho hai anh em Như. Mặc dù khi này thằng Dũng chịu tiếp xúc đi tới đi lui trong nhà, không còn lầm lầm lì lì tự nhốt mình trong phòng nữa. Ở gian bếp, Như đang đun nước nấu cơm để chuẩn bị bữa chiều, thì cô nghe có tiếng cười phát ra trên lầu. Giọng cười lạ lắm, không giống của Dũng anh trai mình. Dũng là một cô gái cá tính lại mạnh mẽ. Thay vì tìm anh trai cùng đi lên để kiểm tra ngộ nhỡ có kẻ trộm đột nhập, thì phải biết làm sao. Nhưng cô lại quyết định một mình đi xem xét. Như lần theo tiếng cười ấy để xác định vị trí nó ở đâu, thì cô phát hiện ra âm thanh đó từ trong phòng của thằng Dũng. Càng đến gần thì cô bỗng để ý thấy giọng cười nó càng quái dị. Lẫn trong tiếng cười còn có tiếng nhớp nhép, như ai đó đang nhai ngấu nghiến thứ gì vậy. Lúc này, Như hồi hộp nắm lấy chốt cửa mở hé nhìn vào, thì lập tức cô trợn tròn đôi mắt, miệng há hốc muốn hét lên. Nhưng mai sau cô kịp tay tự bịt miệng mình lại.
Trong căn phòng lờ mờ chút ánh sáng bên ngoài soi vào. Cô thấy anh trai mình ngồi xổm ở trên giường, đang tự cắn bàn tay. Máu nhiễu xuống thấm ướt một bên tấm chiếu. Hãi hùng hơn là miệng nó máu me bê bết, như đang nhai một miếng thịt bị cắn nham nhở. Vừa ăn, nó vừa cười khanh khách đến rợn người. Cảnh tượng đó làm Như sợ hãi muốn đứng tim. Nước mắt chợt lăn dài trên gò má. Cô không biết chuyện gì đang xảy ra và tại sao anh mình lại có hành động điên rồ như vậy. Ngay sau khi cô định khép cửa lại để chạy xuống gọi người giúp đỡ, thì bỗng dưng thằng Dũng ngẩng mặt quay nhìn thẳng về phía cửa, làm cho cô hốt hoảng, suýt bật ngửa ra sau. Vì quá bất ngờ, Như chỉ kịp thốt lên một tiếng. Hồn ma trong thân xác của Dũng đưa bàn tay nhuốm máu ra trước mặt cô, rồi trầm giọng nói: "Hê hê, thịt của nó ngon lắm nè, mày có muốn ăn một miếng không?" Như nhìn cánh tay gớm ghiếc mà mặt cắt không còn một hột máu. Ngay lập tức, cô la lên thất thanh rồi vùng bỏ chạy đi, để lại phía sau tiếng cười của hồn ma thích thú vang lên lớn dần, lớn dần. Cũng trong khoảng thời gian đó, tiếng la của Như đã đánh động tiếng của hàng xóm xung quanh. Mọi người nghe cô kể mà không khỏi rùng mình lạnh sống lưng, vì nó quá hãi hùng đi. Họ không tin rằng trên đời này lại có một người tự ăn thịt của mình, tựa như con thú hoang vậy. Nghe xong, một số người vẫn không tin liền kéo nhau chạy vào nhà, lên phòng xem xét. Thì khi bọn họ vừa mở cửa ra thì đã thấy thằng Dũng nằm bất động dưới nền gạch rồi. "Bà má ơi, anh Dũng, anh Dũng!" Như vừa nói vừa khóc thút thít, cầm điện thoại trên tay mà cô không khỏi lo sợ mỗi khi nhớ đến cái chuyện hãi hùng vừa xảy ra. "Hả? Có chuyện gì? Thằng Dũng nó làm sao? Con nói lẹ coi." Như lặng im một lát, cô gồng mình hít thở thật sâu để lấy tinh thần, nhưng rồi cũng không giấu được cảm xúc lúc này. Chốc chốc, cô đưa tay che điện thoại lại rồi nói với giọng bàng hoàng, như sợ người khác nghe thấy: Anh anh Dũng chết rồi má ơi!" Bà Vi nghe đến đây thì hét lên thất thanh, đánh rơi điện thoại trên tay xuống, ngã lăn xuống đất rồi ngất lịm đi. Tiếng hét của bà cũng làm cho tất cả mọi người có mặt dự đám giỗ tối hôm đó giật mình. Những ánh mắt tò mò bắt đầu đổ dồn về trong căn nhà số 4, nhìn khá khang trang. Ông Phạm bấy giờ đang ngồi ở ngoài sân đàm đạo chuyện đời với những chú bạn khác trong dòng họ của người bạn. Khi nghe được tiếng hét ban nãy chính là của vợ, ông liền hối hả chạy vào trong, cùng với người nhà của bạn ra sức chạy chữa, đánh gió cho bà Vi tỉnh lại. Mất một lúc thì bà mới hồi tỉnh, chợt nhớ lại lời của cô con gái. Bà liền bật khóc hu hu, chụp lấy vạt áo chồng rồi hối thúc ông cùng mình quay trở về Sài Gòn ngay trong đêm. Ban đầu ông không đồng ý, nhưng sau khi nghe bà kể lại chuyện vừa rồi thì ông nửa tin nửa ngờ, liền đứng lên tiến lại bấm số gọi về nhà. Lần này cũng là Như. Nghe thấy giọng của cha mình, cô mếu máu thuật lại sự việc của thằng Dũng cho ông được tỏ tường. Sao? Con nói sao? Thằng anh của con nó... Anh chết rồi ba ơi! Chết ở trong phòng của anh đó ba! Ba má mau về đây đi! Ây da! Ông trời giết tôi rồi! Con ráng ở nhà lo cho anh đi nha! Sáng sớm mai bà má về liền. Cúp máy, ông Phạm bước đi lảo đảo lại cái ghế ngồi xuống, tay gác lên trán, mắt nhắm lại ra chiều suy tư. Suốt đêm hôm đó, cả hai ông bà không sao ngủ được. Sáng hôm sau, khi gà vừa gáy thì hai người lục đục kéo nhau ra bến xe, chờ mua vé để về Sài Gòn chuyến sớm nhất. Trên đường đi, bà Vi không ngừng niệm Phật, cầu cho những chuyện đêm qua chỉ là giấc mơ mà thôi. Còn ông Phạm thì đưa mắt nhìn xa xăm ra ngoài cửa sổ.
Trong đầu bỗng chốc hiện lên rất nhiều câu hỏi, nhưng ông không sao tìm được câu trả lời. Bầu trời hôm nay u ám khác thường, như báo hiệu một điều gì đó không mấy tốt đẹp lắm. Trong căn nhà gạch, một trệt một lầu, bỗng chốc bao trùm một bầu không khí ảm đạm vô cùng. Xác của thằng Dũng được quàng ở trên giường, bên cạnh là cái quan tài gỗ chạm khắc đơn giản, và cũng là nơi chuẩn bị đón nhận một thân xác lạnh lẽo đã lìa đời. Nghe có tiếng bước chân dồn dập cùng với tiếng kêu gào thảm thiết ở bên ngoài. Mọi người đồng loạt nhìn ra con hẻm thì thấy vợ chồng ông Phạm đã về. Như nhanh chóng chạy ra ôm chầm lấy mẹ, bật khóc theo. Khi mọi thứ đã được sắp xếp xong xuôi, ông bà Phạm cũng đã bình tĩnh hơn. Con Như và mấy người hàng xóm có mặt đêm qua kể lại sự việc về cái chết của thằng Dũng một cách chi tiết. Bà Phạm nghe xong thì mũi lòng thương xót đứa con trai còn lại. Bà gục mặt xuống bàn khóc thút thít. Ông Phạm và Như một lần nữa cố gắng an ủi bà. Thấy vợ dần bình tĩnh lại, ông chợt quay sang nhìn cái quan tài lạnh lẽo rồi nói bâng quơ, như thể muốn cho đứa con trai mới chết của mình nghe được. Sao mà dạy dột, tôi hành hạ mà đến nỗi như vậy hả Dũng? Sao con ngu vậy hả? Ngay khi ông dứt lời, thì bất ngờ có một người thanh niên tuổi vừa 18 ở trong đám đông bên ngoài chen vào rồi quả quyết nói: Chú ơi, con nghĩ không phải anh Dũng tự tử đâu, mà là bị ma nó giết đó. Sau câu nói ấy, tất cả mọi người đều thay đổi sắc mặt. Có người yếu bóng vía, đứng xích lại gần nhau cho đỡ sợ, trong khi ngoài trời vẫn còn âm u như sắp mưa vậy. Ông bà Phạm lúc này cảm thấy bàng hoàng, liền giơ tay gọi người thanh niên ấy lại. Anh ta tự nhận mình tên là Kiểm, con trai của cô chú Thành, cũng là người Hoa, cách nhà ông Phạm 2 căn. Sở dĩ anh dám khẳng định như vậy là vì đêm hôm qua khi mà anh và vài người kéo nhau lên phòng để xem tình hình của thằng Dũng ra sao, thì ngoài việc thấy nó nằm bất động ở dưới sàn, máu mắt mũi miệng chảy ra ghê rợn vô cùng. Anh Kiểm còn trông thấy có một nhân dáng mờ ảo, cặp mắt đỏ long lanh, đứng ẩn mình trong góc tường tối om. Mặc dù khoảng cách chỉ độ 4 thước, nhưng anh lờ mờ nhận ra cái người ấy nhìn rất giống anh Khờ. Vì lúc còn sống, Kiểm cũng thường hay mua bánh trái cho anh ăn, và thấy lúc nào anh ta cũng mặc mỗi cái áo sơ mi cùng với quần tây sần rách màu nâu quen thuộc. Khi đó, Kiểm chẳng biết có người nào nhìn thấy hồn ma của anh Khờ giống mình hay không. Nhưng chỉ sau cái chớp mắt thì vong hồn không còn ở trong phòng nữa. Kể đến đây thì anh rùng mình nhìn sang cái quan tài. Vài người nghe xong thì cho là anh bịa đặt, hù dọa làm ảnh hưởng đến người đã khuất. Thế nhưng một số khác lại đồng tình với lời của anh và khuyên ông bà Phạm nên đi mời một thầy Pháp cao tay về xem xét cho rõ ràng. Nếu vong hồn anh Khờ có thật và gây ra những chuyện này thì lập tức kêu thầy trấn yểm anh ta lại, để mọi người được yên ổn mà làm ăn sinh sống. Ông bà Phạm nghe những lời góp ý thì cũng lưỡng lự, và sau một hồi suy nghĩ, cuối cùng ông bà đồng ý và chờ khi chôn cất con xong xuôi sẽ tính tiếp. Chuyện ma quỷ hại người không phải là ông chưa nghe qua bao giờ. Chẳng hạn như Vinh, em ruột của ông, đã chết cách đây mấy chục năm về trước, lúc mà ông Vinh chỉ lớn hơn 13 tuổi. Bởi có một lần khi còn ở dưới quê, em của ông chẳng may nghịch dại, nghe lời đám bạn thách đố độ gan lì, kéo nhau chọn một ngôi mộ hoang ở trong khu xóm rồi tè bậy lên đó. Cứ ngỡ là mọi thứ vẫn bình thường, cho đến đêm khuya, hai anh em ông Phạm đang ngủ trong phòng thì đột ngột ông Vinh la hét lên dữ dội, luôn miệng xua đuổi ai đó ở ngoài cửa sổ. Cả gia đình cũng nhìn theo nhưng không thấy gì. Cha mẹ ông thấy con bị tình trạng như vậy
liên tục mấy ngày liền, thì nhanh chóng nhận ra điều bất thường. Bèn tức tốc dẫn con đi tìm một ông thầy người Hoa để hỏi chuyện. Thế nhưng người thầy Pháp chỉ lắc đầu, rồi chốt lại một câu bất lực. Hay, sao đến ngày hôm nay ông bà mới đưa nó đến đây? Đã quá trễ rồi, tôi không giúp được gì nữa đâu. Ông bà dẫn nó về đi, và lập tức chuyển đi nơi khác càng sớm càng tốt. Nếu không thì cả gia đình sẽ gặp họa sát thân đó. Cha mẹ nghe lời thầy nói như vậy thì tái xanh mặt mày. Mẹ ông khóc lóc quỳ xuống cầu xin ông thầy ra tay giúp đỡ, nhưng ông ta vẫn một mực từ chối. Chỉ lặng lặng vẽ lên mấy đạo bùa bằng giấy màu vàng rồi nói: Đây, tôi đưa ông bà 4 lá bùa này. Có nó trong người thì con quỷ kia sẽ không làm gì được gia đình đâu. Nói đoạn, ông thầy cầm ly trà lên uống một ngụm rồi than thở. Hời, kiếp số mà. Ông bà có biết chuyện đứa nhỏ này gây ra nguy hiểm như thế nào không? Đó tùy tiện đi bậy lên cái mộ người ta đó. Mà cái người đó chết lâu năm và đã hóa quỷ rồi. Nó làm như vậy chẳng khác nào đẩy bản thân và các ông bà đến chỗ chết cơ chứ. Còn quỷ ấy nó oan hận, sẽ không dễ gì buông tha cho nó đâu. Dù tôi có muốn giúp ông bà thì cũng đành bất lực thôi. Bởi đạo hạnh của nó có khi còn cao hơn cả tôi nữa. Nghe đến đây thì cha mẹ ông đau buồn, nuốt nước mắt vào trong lòng, lặng lẽ đưa em của ông quay trở về nhà. Quả nhiên đúng như ông thầy Pháp dự đoán, 3 ngày sau thì ông Vinh bất ngờ sốt cao rồi đột ngột qua đời. Trước khi nhắm mắt, ông Vinh chỉ kịp hét lên một tiếng đầy sợ hãi, nhìn ông Phạm rồi tắt thở. Cho thời điểm đó, ông còn quá nhỏ để hiểu về chuyện tâm linh, nên không biết rằng cái chết của em trai lại liên quan đến con quỷ ngay cái mộ hoang ở trong xóm mình. Cho đến khi lớn lên và lập gia đình, thì ông mới tin rằng chuyện em trai của ông bị ma quỷ hãm hại là sự thật. Tuy nhiên, ông nào nghĩ rằng sẽ có một ngày chính gia đình mình lặp lại cái chuyện tương tự như vậy, bằng chứng là 2 đứa con trai của ông lần lượt chết một cách bất ngờ và bí ẩn. Đầu giờ chiều nọ, ông Phạm một mình đến khu chợ lớn gặp ông thầy Pháp, chỗ quen để hỏi chuyện. Sau một lúc, ông trình bày sự việc, thì ông thầy đồng ý đến tận nhà để xem xét, cũng như tìm hiểu coi ma quỷ nào đang quấy nhiễu gia đình. Việc ông Phạm đích thân mời thầy Pháp đến nhà làm lễ trừ tà nhanh chóng thu hút sự chú ý của hàng xóm xung quanh. Bởi đối với họ, những người rất tin vào tâm linh đều chắc chắn rằng cái chết của anh em thằng Thuận và ông Khang có liên quan đến hồn ma anh Khờ. Chốc chốc, một cái bàn nhỏ vơi đầy đủ đồ lễ được lập ngay trong nhà ông Phạm. Những người hàng xóm hiếu kỳ nhanh chóng tụ tập trước cửa sổ nhà ông theo dõi. Một hồi lâu qua đi, ông thầy vừa múa máy vừa niệm chú các kiểu. Bỗng từ phía ngoài, có một người đàn bà đang đứng trong đám đông, chợt bật cười lên mang dại. Mọi người giật mình sợ hãi, liền giãn cách, tránh xa bà ta ra. Ông thầy biết người đàn bà nọ đã bị nhập, liền đưa thanh kiếm nhỏ ra phía trước, được kết bằng mấy đồng xu cổ, rồi nói như quát: Mày là ma quỷ ở đâu? Sao thấy tao còn đứng đó không chậu đây rồi quỳ xuống? Mọi người lúc này mới kinh hãi nhận ra người bị nhập chính là bà Phương, vợ của ông Khang. Câu chuyện đến đây là hết rồi. Mình đọc tới đây mình hết tìm được phần tiếp theo rồi. Thì coi như kết thúc mở đi nha mọi người. Mọi người cứ đoán thử coi ở đâu mà có dòng quỷ đó và tại sao lại ám hại 3 người đó. Theo mình nghĩ chắc 3 người đó hại gì anh Khờ đó, ám hại ảnh, cho nên ảnh oán hận.
chết hóa quỷ mà quay trở về trả thù thôi. Và câu chuyện đến đây xin tạm dừng nha. Tạm biệt và xin hẹn gặp lại các bạn ở trong những câu chuyện khác.